Đây, mở con cua ra coi. Quá khứ còn gì? Con đi chơi bá nữa luôn mẹ. Ừ. Để mẹ mở này ra coi. Dữ. Trời ơi. Vậy đi ra lấy cái căn cho mẹ vậy. Con nghe này cả cái luôn mà. Hả? Cua kiểu này là lỗ chắc rồi mẹ ơi. Ê trời ơi, mày gắp nó vô. Chạy rồi. Chạy bò nhanh đi hả? Ấy nó dữ chưa? Đây. Cái căn này là bé sóc. Rồi, bỏ con dây lên bé sóc ơi. Ôi trời. Rồi con nó dữ quá kìa. Bắt nha mà, đây bắt này. Để lên. Đây, bắt thử ơi. Cua này mấy trăm gram. Cho nó nằm đi. Nằm lên. Chờ bé sóc ơi, đừng bé sóc ơi. Đừng mấy sóc ơi. Ê, ơ, đi ăn cua biển. Cua biển, vô. Cua biển qua kè. Để đây nè ngay. Ê, quá trời, 1, 2, 3. Rồi, xong luôn. Ngoài luôn vậy trời. Ê, mi.